אני כבר לשבת כבר ביקש שהתחיל עכשיו לך תצאי đây mùi cái lắm về nhà mình mua luôn nha, về nhà mình mua cho, ok, được không? Quá to mẹ. Mua trên đây bò cải. lên lúc fuori siete? Sono due tipi di Napoli che hanno ristorante da noi. Sono andati in Albania. Can I get further off the water? Đông cho du khách mình vào đây không? Đấy, trong đấy là không gian phải. Đấy, em ăn bèo á thôi nhưng mà đây là cái tòa lãnh thổ tầm. Dọc luôn là ở đây là đầu tiên. Có hai cái phố
Cái giọng nói của người truyền trong nhiều hơn. Đa phần ấy như là cái tiếng phổ thông ấy. Dạ luôn. Tập trung ngay bãi xe điện đó nè, ngay chỗ bãi xe điện lúc này, ngay chỗ bãi xe điện. Dạ đúng rồi, ngay chỗ quán trường bãi xe điện. Dạ 9:15 à. 9:15 mà di chuyển đấy. Lối này rẽ phải đã ra được cái bến xe điện đấy. Dạ ngay chỗ bãi xe điện quảng trường Sông Hoài. Anh cứ hỏi giúp em là bãi xe điện. Đúng rồi. Anh lên ngay chỗ quảng trường Sông Hoài, bãi xe điện lớn. Tập trung ngay chỗ đó. Sông Hoài, Hoài là nhớ, Hoài thương nhớ. Dạ. Cái sông Hoài là nhánh của sông gì? Dạ nhánh sông Thu Bồn. Sông Thu Bồn trước kia nó là tên không phải là sông Thu Bồn nhưng mà sông trước kia gọi là sông Chợ Củi. Chợ Củi nghĩa là cái sông này là trước kia người ta thương buôn củi đi xuống ở trên vùng ngược vùng xuôi. Người ta Quảng Nam có câu là mít non gửi xuống, có nghĩa là mít. Đấy, những cái nhà này không phải là nhà cổ nhau nè, những cái nhà này là người ta rồi. Bởi vì nhà mình biết vì sao mà trong những kiến trúc đây nó pha lẫn rất là nhiều kiến trúc khác nhau. Nhưng mà đặc thù đây là kiến trúc nhà gỗ theo phong cách của người Hoa. Và người Hoa luôn luôn người ta sẽ xây dựng theo một cái phong cách là dưới là buôn bán nhưng mà trên là cái tầng thờ tự. Và luôn luôn người ta sẽ có một cái giếng trời chính giữa. Bởi vì cái này là nó sẽ có đặc thù về cái vùng thời tiết. Khi mà mùa lũ ấy, ở đây là tất cả khu vực này nha mình nhé, nó ngập ngang hết ở trên khu vực ở phía đây này. Đấy, nó lên tới khi là tới gần bản này kia. Thì đấy là cái mùa lũ thì người ta sẽ dời tất cả những cái gì đó nằm ở dưới này đưa lên ở trên tầng cao. Nhưng mà nếu mùa bình thường người ta sống ấy thì cái tầng trên được gọi là cái tầng thờ tự. Nhưng mà cái văn hóa người Hoa rất là hay một điều ấy là người Hoa luôn luôn khi người ta làm người ta sẽ làm hai mặt tiền. Trước vẫn buôn bán được, sau vẫn bán được, nhưng mà nên mình sẽ thấy có những căn nhà nhìn từ đây ra tới phía sau này. Đấy anh nhìn cái nhà này này. Rồi phía sau nó sẽ có cái đường ra phía sau đấy, người ta cũng vẫn buôn bán đấy. Gọi là nhà hai mặt tiền đấy. Đấy, giống phố cổ. Cái quán cà phê đây là quán cà phê mà hay các cái giới trẻ hay check in gọi là cà phê Phai-Phô đó. Đứng ở trên mình sẽ chụp được nguyên quang cảnh của tổng thể luôn á, tổng thể cái tuyến phố Trần Phú này. Đây là gọi là tuyến phố đặc trưng của người Trung Quốc trước kia. Tuyến phố đẹp nhất đây. Thời Pháp này đây nó gọi là Phai-Phô đấy. Dạ Phai-Phô đấy. Phai-Phô chính là Hội An bây giờ đấy. Và cái nó sẽ pha lẫn giữa cái cái kiến trúc là kiến trúc Hoa, đây là kiến trúc châu Á và kiến trúc châu Âu. Bởi vì khi mà người Pháp người ta đô hộ Việt Nam của mình ấy, thì người ta lại lấy cái thương cảng Hội An này để làm một cái thương cảng buôn bán với các cái nước Bồ Đào Nha, Tây Ban Nha. Nên thời điểm đó người ta cũng có một cung đường gọi là cung đường tơ lụa, buôn bán thương buôn với các nước qua cái dòng sông Thu Bồn này. Nhưng mà qua thế kỷ 17 ấy, thì dòng sông Thu Bồn nó không còn tồn tại nữa. Vì do là nó bị những cái dòng chảy nó bị biến đổi và nó tách cái nguồn ra nên nó mới có được cái bến sông gọi là bến sông Hoài đấy. Hoài là thương nhớ đấy. Đúng rồi. Hoài niệm. Từ thế kỷ 17 thì người Pháp người ta mới di chuyển cái cảng của người ta hàng hóa ra ngoài Đà Nẵng. Nên nó cắt luôn cái cung đường trước kia là cung đường thủy, là nó có một cái dòng sông nối tiền từ Hội An này về Đà Nẵng, đó chính là dòng sông Cổ Cò. Hay mình nghe cái tên của những cái công trình sau này gọi là Cô Bay đấy, là người ta lấy từ cái tên Cổ Cò. Đó là cái vịnh Cổ Cò nó nối tới ngay chỗ Ngũ Hành Sơn của Đà Nẵng mình. Cái di sản văn hóa phi vật thể Việt Nam mình nó sẽ chia ra làm nhiều loại và nhiều nhóm khác nhau. Vì di sản văn hóa phi vật thể lưu lại và theo ví dụ như theo văn bản
như là cái châu bản và mộc bản truyền miệng cũng là cái di sản văn hóa phi vật thể. Nhưng mà về cái bản trứng không phải là truyền miệng, nhưng mà nó sẽ có những cái gọi là di sản văn hóa phi vật thể truyền miệng, như là hát than nè, hát xoan nè, dân ca nghệ tĩnh nè, Hát sẩm. sẩm nè, đàn ca tài tử nè, nhã nhạc của đền Huế nè, bài trò Hội An, thì đó là những cái mà di sản văn hóa phi vật thể được công nhận của Việt Nam của mình. Như là người ta tính theo các cái khu vực như di sản văn hóa phi vật thể không gian văn hóa Cồng Chiên Tây Nguyên. Thì tại sao người ta gọi là không gian? Bởi vì không phải là người ta công nhận một điểm, một thứ, mà người ta lại công nhận nguyên một vùng luôn, là không gian của 5 tỉnh Tây Nguyên.